kinds of the double bond is CC double bond and CO double bond, somewhere in the range of 1850 centimeters to the -1 to 1600. And then below 1600, you have the wave number of single bond. But don't be worried, because you don't have to remember all of this. As I told you in organic chemistry 1, you just have to remember the wave number of that are greater than 1600. Mình không phải nhớ tất cả những cái này ở mức độ của mình, thì mình chỉ nhớ những cái số sóng mà nó ở trong khoảng trên 1600 thôi. Thực ra là trên 1500. Thế thì ở đây cũng không quá nhiều liên kết, đúng không? CH, OH, CC nối 3, CC nối đôi, CO nối đôi. Còn những cái liên quan đến nitơ thì chắc là trong bài của thầy, kiểm tra của thầy cũng không xuất hiện, vì nó cũng không phải là những cái thông dụng thông thường. Chúng ta chỉ nhớ liên quan đến carbon thôi, oxy thôi. Ok, vậy thì cái chỗ này chúng ta thấy là cùng là liên kết đơn cả, đúng không? Liên kết đơn của CH thì nó xuất hiện ở phía trái của cái phổ, nhưng mà liên kết đơn CC hoặc lên đơn CO thì lại xuất hiện ở phía bên phải của cái phổ. Cái này chủ yếu là do sự chênh lệch về cái reduced mass của chúng. Đầu tiên là chúng ta nhớ cái sự khác nhau, hydro là đặc biệt nhé. Okay, double bonds appear at higher wave number, so from 1600 to 1850, because they are stronger than single bond, and triple bond appear at even higher wave number. At the very left side of the spectrum, you have the signals correspond to CH, OH, or NH. Ba cái này đều quan trọng cả. And all of these bonds stretch at a high wave number because the hydrogen has the smallest mass. Okay, so as I told you, you don't have to remember every wave numbers. You just pay your attention to those that are greater than 1500. Chỉ nhớ những cái lớn hơn 1500 thôi. Why is that? Okay, the infrared spectra can be divided into two main sections. The first section is called the diagnostic regions. Diagnostic là chẩn đoán, đúng không? Chẩn đoán cho nên nó rất là những cái tín hiệu rất là dễ nhìn, dễ nhận dạng. These regions normally has fewer peaks and provides clear informations. These regions will contain signals correspond to double bond, triple bond, and XH bonds. Okay, the first regions, remember, diagnostic regions, and we will mostly use these regions. The second region is the fingerprint regions. These parts contain signals resulting from the vibrational excitations of single bonds, except XH bond, including stretchings and bending. Bending là một cái liên loại dao động mà mình cũng không, là một cái dao động rất là phức tạp và mình cũng không nghiên cứu kỹ ở đây, mình chỉ quan tâm đến stretchings, nhưng mà cũng không quan tâm đến cái vùng này. The fingerprint regions generally contains complicated signals and it's difficult to analyze. Thực ra nó không phải là difficult to analyze mà nó không đặc trưng, bởi vì
có rất nhiều các cái loại dao động khác nhau của các loại liên kết khác nhau mà nó lại có cùng con số wave number đấy, cho nên nó không đặc trưng như cái vùng diagnostic regions. Thành ra người ta chỉ những người khi nào các bạn làm bài tập môn học nghiên cứu kỹ hơn thì các bạn tập trung đến cái vùng này, còn ở mức độ của mình thì chỉ quan tâm đến vùng 1 là vùng diagnostic thôi. Okay, yeah. What appears like a CC stretching might in fact be another bond that is bending. Như vậy là ở trong cái vùng vân ngón tay này, fingerprint ấy, thì dao động hóa trị, tức là dao động kéo giãn, co giãn của liên kết CC thì nó lại giống như là dao động biến dạng của một liên kết khác. Thành ra nó cứ lẫn với nhau ấy, nhưng mình không thể nào, mình không nghiên cứu kỹ thì mình sẽ không thể phân biệt được. Đó là từ từ sẽ học sau. These regions called the fingerprint regions because each compound has a unique pattern of signals in these regions, much the way each person has a unique fingerprint. Có một cái điều là nếu như mình mà muốn sử dụng phổ hồng ngoại một cách chuyên nghiệp thì có khi lại phải dùng cái vùng này, bởi vì là ở cái vùng diagnostic ấy, thì các chất không phải, nói chung là nhiều chất sẽ không phân biệt được, nhưng nếu mình học sâu về vùng fingerprint thì mình lại có thể phân biệt được cấu tạo của rất nhiều chất khác nhau. Chúng ta xem một ví dụ nhé. Okay, to illustrate this point, compare the spectra for butane 2O on the left, the picture on the left, and propane 2O. The pictures, the spectrum on the right. If you look at the regions above 1,500, the diagnostic regions, there is no big difference between the two spectrums. Actually, indistinguishable, because they contain characteristic CH and OH signals, and these signals of the two compounds actually quite similar. But if you look at the regions below 1,500 centimeters to the -1, you see that they are actually completely different in terms of shapes and intensities. Yeah, the fingerprints of this compound are can be differentiated. Như vậy là vùng chẩn đoán của hai cái chất này thì nó rất là giống nhau. Mình không thể dùng cái vùng chẩn đoán ở vùng trên 1.500 để phân biệt hai chất này. Nhưng nếu xem xét cái vùng dưới 1.500, tức là vùng vân ngón tay ấy, thì lại có thể phân biệt được. Tuy nhiên như thầy nói lúc đầu ấy, là mức độ của mình chỉ là mức độ cơ bản thôi, và như thầy cũng thực ra thầy cũng không dành lắm về cái vùng vân ngón tay, cho nên là mình sẽ chỉ nói về cái vùng ở phía trên 1.500. Còn nếu trong trường hợp mà phổ hồng ngoại với vùng chẩn đoán không phân biệt được thì chúng ta sẽ dùng kết hợp với các phổ khác, ví dụ như là phổ cộng tử hạt nhân, phổ khối, đấy không lo lắm. Okay, so why do different bonds have different wave numbers? So the first effect is hybridizations. So is hybridizations. Okay, the CH bond appears on the left side of an infrared spectrum. The wave number of the absorption for a CH bond is it depends heavily on the hybridization state of the carbon atoms. So let's compare the signals, the wave number of these three kinds of bonds, CH bonds. So the first is the bond of the hydrogen with an sp3 hybridized carbon atoms, and its wave number is 2,900. And then you have a CH bond of the CsP2 hybridized
So the wave number is different. It's higher, 3,100. And then you have a CH bond of an sp hybridized carbon atoms. And this bond has the highest wave numbers. Why is that? Why is that? So in all of these three bonds, we guess that their reduced mass should be the same, should be identical. But the factors that cause a difference here may be the bond strength. Như vậy trong trường này là cái khối lượng rút gọn của ba loại liên kết là giống nhau, đều là carbon và hydro cả. Nhưng mà chắc chắn là bản chất của các liên kết CH ở trong trường này, trong ba cái trường này là nó không giống nhau, bởi vì carbon thay đổi trạng thái lai hóa, đúng không? Nhưng ta ôn lại một chút về cần hữu cơ 1. So to understand this trend, we must review the hybridizations. So a p orbitals has 0 s characters, and then sp3 hybridized orbitals will have 25% s characters, and so on. And the s orbitals will, of course, has 100% s character. So what is the difference between a p orbitals and an s orbitals? What is the difference between these two kind of orbitals? So yes, yeah. So sp orbitals have more s character than the other hybridized atomic orbitals. Thank you. So the sp hybridized orbitals will mostly, I don't know, will be the most will be the most resembles to the s orbitals, most alike. Thank you. Will be the most alike to the s orbitals. Như vậy là orbital line của sp vì có thành phần s là tới 50%, cho nên tính chất của nó sẽ giống với orbital s nhất. So when we compare a p orbitals with an s orbital, you see that the electron density of a p orbital is far away from the nucleus than the electron density on an s orbitals. Nó hơi là nhằng một chút là cái electron ở orbital p, mật độ electron ở orbital p thì nó ở xa hạt nhân nguyên tử hơn là mật độ electron ở orbital s. Trong ba orbital lai hóa thì orbital lai hóa sp giống với orbital s nhất. Vậy mật độ electron trên orbital lai hóa sp sẽ gần hạt nhân nguyên tử hơn so với mật độ electron trên orbital lai hóa sp2 và orbital lai hóa sp3. Càng nhiều s thì mật độ electron sẽ càng ở gần hạt nhân nguyên tử, và do đó nó sẽ được hút bởi hạt nhân nguyên tử càng chặt chẽ. Mà hạt nhân nguyên tử ở cái mật độ electron sẽ ở đâu nhiều thì sẽ quyết định cái chỗ đây là liên kết, đúng không? So as a result, the CSPH bond will be shorter than the other two CH bonds. Shorter means stronger. So it will have the greater Fox constants. Cái CSPH là ngắn nhất, cho nên là nó sẽ có cái F lớn nhất, đúng không? F lớn nhất thì suy ra là cái tần số, xin lỗi, cái số sóng là lớn nhất, đương nhiên tần số cũng sẽ lớn nhất. Okay, so CSPH bond has the shortest bond length and it is therefore the strongest bond. CSP3 is the weakest. So now we have the pictures of the signals
corresponding to an alkane, an alkene, and an alkyne. In these three pictures, you see a red light. A red light is exactly at 3,000 centimeters to the minus 1. Cái đường gạch đỏ nó ở đúng vạch 3.000 cm/1, và cái vạch đỏ đó nó sẽ phân chia đâu là CH alkan và đâu là CH alkane và alkene. Okay. So cái này là bức ảnh chung, chúng ta sẽ sang cái này để cho nó rõ hơn nhé. Okay, so you see that all three specters have signals to the right of the light. The right of the light, the red light. So the key to differentiate between alkane, and alkynes is to look for signals at the left side of the red light. Thì chúng ta phải tìm cái tín hiệu ở bên tay phải của cái đường gạch đỏ ấy, cái đường mà trên 3.000 cm/1. So when you look at the spectrum of an alkane, you see no signals at the right. Okay, sorry, at the left. I miss. Thầy vừa bị nhầm giữa tay trái tay phải nhé. Nói lại nhé. Như vậy là okay. Alkane does not have signals to the left of 3,000. Như vậy là cả ba phổ của alkan, alkene thì nó luôn luôn có cái vùng ở bên tay phải của cái vạch đỏ. Đã nhìn thấy không? Tại sao thế chúng ta sẽ hiểu ngay thôi. Nó luôn luôn có tín hiệu ở bên phải. Vậy thì muốn phân biệt ba cái này, ba cái loại hydrocarbon này, chúng ta phải nhìn vào cái phần cái phía bên trái của cái vạch đỏ. So an alkane does not have a signals above 3,000. On the contrary, an alkene has signals that is very close to the red light at 3,100 centimeters to the minus 1. Có một cái bên trái của cái vạch đỏ đấy, nhưng mà rất gần. And what about alkynes? Alkynes also have small signals, sharp signals, but quite far away from the red light in comparison with that of the alkene. Như vậy là cái alkyne nó có một cái vạch trên 3.000 nhưng mà lại ở xa hơn. In this case is at 3,300 centimeters to the minus 1. Như vậy là cái liên kết CH nó ở trên 3.000 nhiều nhất, đúng không? Okay, but you should be careful because the absence of signals to the left of 3,000 does not mean the absence of a double bond or a triple bond in the compound. Nếu mà chúng ta không nhìn thấy vạch ở trên 3.000 thì chưa chắc là chúng ta không có nối đôi vào với 3. Bởi vì là nếu mà hợp chất của mình ấy, có nối đôi toàn nhóm thế mà không có hydro thì chúng ta cũng không nhìn thấy tín hiệu của liên kết CH ở đó. Và tương tự như vậy, nếu mà alkene ở giữa mạch nó cũng không có liên kết CH, và do đó mình cũng không thấy cái vạch ở trên 3.000, ở khoảng 3.300 cm/1. Okay, so trong trường này mình sẽ phải nhìn vào cái thông tin khác. Okay, so the first factors that influence the wave number is the hybridizations of the carbon atoms, and you learn again that the higher the S percentage in the hybrid orbitals, the shorter the bond, and the shorter the bond is, the stronger it is, and the stronger the bond is, the higher the wave number is. Very complicated. Okay. Another factors that influence the wave numbers
we now meet a very interesting, let's say, things that we learned from organic chemistry 1, resonance. We spent a lot of times to talk about this and to practice it. Hopefully you still remember some things about resonance. Okay, let's compare the CO double bond in these two compounds. So first you have a, let's say, an isolated carbonyl groups. Isolated means không liên hợp, isolated. And then you have a carbonyl group that is conjugated with a CC double bond. And by experiment, they found that the wave number of the carbonyl in these two compounds are different. The wave number of the first one, the isolated ketone, is largest, 1720, and of the conjugated ketones, it is just 1680 centimeters to the -1. Cái này chắc là hữu cơ 2 cũng học rồi đúng không? Một cái gọi là no hoặc là không liên hợp, còn cái thứ hai có liên hợp, không no và liên hợp, vì có nối đôi, và nối đôi ở cách nối đôi CC ở cách nối đôi CO đúng một liên kết đơn, cho nên nó liên hợp với nhau. In order to explain for this fact, we will use resonance. So let's draw the resonance structures of the ketones. So if you remember, we will draw a curved arrow starting from the pi bond of the carbonyl group. Mình còn nhớ tại sao mình vẽ mũi tên này không? Tại sao mình không vẽ mũi tên chỗ khác? Tại vì độ âm điện, tại vì oxy có độ âm điện lớn hơn carbon ạ. Vì oxy có độ âm điện lớn hơn carbon. Maybe in this case, maybe yes. One most important principle when you draw resonance structure is that you shouldn't break sigma bond. Một cái quy tắc đơn giản quan trọng mà khi mình vẽ công thức cộng hưởng đó là mình không được phép phá vỡ liên kết sigma. Nếu các em còn nhớ rồi đấy, mình chỉ được phép phá vỡ liên kết pi và được phép dịch chuyển electron không liên kết thôi. Đó. Thế thì ở đây thực ra có hai cái lựa chọn. Một là mình sẽ vẽ mũi tên xuất phát từ cái chỗ mà có electron linh động nhất, đó là electron không liên kết, non-bonding electrons. Thì nếu mà mình vẽ như thế thì mình sẽ vẽ mũi tên xuất phát từ cái cặp E của oxy. Nếu mình chọn theo cái nguyên tắc đấy thì mình sẽ vẽ một cái mũi tên từ cặp E của oxy. Đó, mình sẽ vẽ theo chiều ngược lại, bởi vì nguyên tắc của dịch chuyển electron là bao giờ nó dịch chuyển từ nơi linh động đến nơi không linh động, kém linh động hơn. Thế thì nếu mình vẽ như thế thì mình sẽ thấy là cái carbonyl, cái carbon mà thầy bôi đậm này, nó bị thừa hóa trị đúng không? Do đó mình sẽ phải vẽ một mũi tên tiếp theo, hoặc là về bên phải hoặc về bên trái tùy mình. Nhưng mà như thế thì mình sẽ làm gì? Mình sẽ break một cái sigma bond đúng không? Đúng rồi, và do đó mình sẽ không thể tạo ra một cái công thức cộng hưởng, với công thức Lewis bền được. Cho nên cách thứ hai đó là mình xuất phát từ cái electron pi. Mặc dù electron pi thì không linh động bằng electron sigma, không linh động bằng electron không liên kết, nhưng mà ở đây mình di chuyển nó, mình không làm ảnh hưởng đến hệ liên kết sigma của phân tử. Thì như thế. Tất nhiên ý của Đạt cũng rất là đúng, là bạn dựa vào độ điện của oxy, cho nên là mình mới biết cái hướng của dịch chuyển của mũi tên đúng không? Đúng rồi. Okay, when you move the shared pairs of electrons in the pi bond to oxygens, then you have another resonance structures in which carbon and oxygen is now singly bonded. And on oxygen, you have a negative charge, and on carbon, you have a positive charge.
And so you have two different resonance structures, one with a CO double bond and one with a CO single bond. So these two Lewis structures or these two resonance structures suggest that the carbonyl group had some double bond characters and some single bond characters. And in order to understand the natures of the CO double bond, we must then think how much each kind of resonance structures contributes to the real structures. Mình phải xem là bây giờ mình muốn hiểu bản chất của cái anh carbonyl là nó giống như nối đôi hơn hay giống nối đơn hơn ấy. Bây giờ mình xem cái phần đóng góp của từng gốc thụ hưởng và nó nhiều hay ít, hay là một cái đơn giản thì mình xếp độ bền của các cái công thức thụ hưởng này. Để xếp độ bền thì mình vẫn còn nhớ mấy cái quy tắc ngày xưa đúng không? Nhất là càng ít để tích hình thức càng môn càng tốt, đúng không? Bởi vì cái charge separation là nó cần năng lượng. Cái thứ hai là càng nhiều liên kết càng tốt. Thứ ba là để tích âm thì ưu tiên trên nguyên tử có điện lớn. Thứ tư quan trọng nhất đó là với các nguyên tố chu kỳ 2 thì mình phải đảm bảo lớp vỏ bát tử. Okay, so from these four criteria, we see that the second resonance structures is less stable because it has less number of bonds, and it also exhibits charge separations. And most seriously, the carbon atom does not have an octet shell. Yeah. So full octet shell. Thank you. And so the structures on the right, we think we guess that it will contribute little to the real structures of the carbonyl compound. Contribute small amount of characters. So what does this mean? So it means that the carbonyl groups of the ketone will mostly like a double bond. Nối đôi carbonyl ở trong cái isolated ketone ấy, thì nó phần lớn là nó giống nhiều với cái nối đôi hơn. Okay. Now let's have a look at the conjugated unsaturated ketones. Okay, you can also draw resonance structures, and as I told you, khi mà mình vẽ công thức cộng hưởng ấy, thì bao giờ mình cũng vẽ thử. Đầu tiên là vẽ một mũi tên trước, đúng không? Nếu một mũi tên ok thì vẽ một thôi, thì mình sẽ tạo thành một công thức cộng mới, rồi sau đó vẽ tiếp mũi tên thứ hai. Mình tránh vẽ nhiều mũi tên cùng một lúc, bởi vì vẽ nhiều thì mình sẽ bị bỏ sót các công thức cộng hưởng. Okay, so in this case you have three resonance structures. The first one with CO double bond, and the last two resonance structures have the CO single bond. And as you already know, the second and the third resonance structures will contribute little to the real structures because they both have an carbon atom without full octet shell. I like the full octet word. Okay, but in this case, you have two such resonance structures. Mặc dù là công thức thứ hai, công thức thứ ba thì nó giống như cái trường slide trước ấy, là nó đóng góp ít cho cái cấu thụ hưởng vì nó không bền. Nhưng mà ở đây là nó có hai cái, đúng không? Cái phần đóng góp của cái cấu trúc mà với cái kết đơn CO ấy, nó sẽ nhiều hơn so với cái ketone không liên hợp. Như vậy thì cái CO nối đôi ở trong cái CO carbonyl ở trong cái ketone liên hợp nó sẽ có tính chất của liên kết đơn nhiều hơn
so với liên kết CO, so với nối đôi carbonyl ở trong ketone không liên hợp. Đấy là cái mình muốn giải thích. So with more single bond characters, it is understandable that the CO double bond in conjugated ketone will absorb light at lower wave numbers. So in this case, 1680s in comparison with 1720 centimeters. Như vậy là ceton liên hợp thì hấp thụ ở số sóng nhỏ hơn của ceton không liên hợp. Lý do là vì nối đuôi CO của ceton liên hợp nó giống với liên kết đơn nhiều hơn. Okay, thank you. Esters exhibits a similar trend. Ester alpha beta không no cũng có cái xu hướng như vậy. Bên trái là một cái ester no hấp thụ ở 1740 và bên phải một cái không no hấp thụ ở số nhỏ hơn 1710. Các số này chắc là đi thi nếu mà bài tập nó liên quan đến thì người ta sẽ cho một bạn cái bảng, các bạn chỉ cần tra nó ra. Nhưng vấn đề là khi mình tra ra thì mình phải hiểu là cái con số đấy ứng với loại carbonyl nào thôi. Mình không phải nhớ, cái này chắc là không phải học lòng. Okay, the carbonyl group of conjugated unsaturated esters is a weaker bond, and so it will absorb at a smaller wave number than that of the saturated esters. Okay, mình chắc là nốt cái slide này rồi mình nghỉ nhé. Đây là bài tập. So for each of the following compounds, rank the highlighted bonds in terms of increasing wave number. Yeah, so in this case you have, in the first molecule you have one triple bond and two double bond. No, sorry. Yeah, they highlighted a triple bond, a CC double bond, and CH single bond. So you first have to determine the hybridization state of the atoms, of carbon atoms. So at the triple bond you have sp. In the double bond, you have sp2, and in the carbonyl, the carbon is also sp2 hybridized. So let's compare these two first because they are the same kind. So these two kind of bonds, I guess that they would have the same M red reduced mass, but the CC triple bond is shorter than CC double bond. So shorter means more stable. So the 4 constants of the triple bond, we guess that will be greater than CC double bond. So, and we remember that the wave numbers, yeah, I don't remember exactly the equations, but I remember that is proportional to the F and disproportional to the M red. So in this case, we can guess that the wave number of the CC, the triple bond will be greater than that of the CC double bond.
What about the CH bond? In this case, we have there is actually no no logic comparisons between this. There's no logic comparisons to compare CSP2H with the CC. We cannot compare because the about the M red, it is smaller, but the F we don't know. Actually, we don't know about the Fock constants of these two bonds. We don't know. We cannot compare. So in this case, you have to remember lực cái lực độ bền của liên kết CSP2 với H với lại CS3 nó chẳng có gì chung để so sánh cả. Nếu chăng thì mình chỉ có thể nói là cái maybe this creators because maybe because the distance, the bond length is smaller. Bond length is smaller. It is just uncertain comparisons, I would say it. So in this case, this is here. SP2. Okay. So I think it's okay. Bởi vì cái so sánh cái lực hằng số lực của liên kết CH với cả CC nó chẳng có gì để so sánh cái chắc chắn cả. Vừa là loại nguyên tử khác nhau, vừa là loại trạng thái lài hóa cũng khác nhau nốt, đúng không? Okay. Có chăng ấy, thì nếu bây giờ mà mình có chắc chắn ấy, là cái DSP này cùng là SP cả thì có chăng là chắc chắn hơn. Nhưng mà đây là một cái SP, đây lại là SP2 chứ không phải SP, nên là mình không chắc chắn được. Okay, the structure B is quite simple because you have CC single bond and CH single bond, and in this case we can very fast go to the answers. In this case, due to the and maybe the F. Okay, I think that is enough for today. So I will send you this slide to our Jalo group. Okay, and if you have any suggestions or any requests, you can just type on our group, Zalo group. Okay. Okay, then. Okay, thank you, all of you, and hope that we can